Đời cầu thủ ngắn và bạc, ngoại trừ vị trí người gác đền và trường hợp đặc biệt, những người được gọi là thần đồng bóng đá thì các cầu thủ chơi bóng chuyên nghiệp duy trì phong độ trong khoảng 10 năm, có thể ngắn hơn hoặc dài hơn 1 đến 2 năm. Nếu làm giáo viên, ca sĩ, bác sĩ người ta sẽ theo nghiệp được 20, 30 năm thậm chí là 40 năm. Nhưng với giới cầu thủ thì khác, sau khi dành cả tuổi thanh xuân rèn luyện, trưởng thành và trở thành cầu thủ chuyên nghiệp, họ chỉ có khoảng hơn 10 năm, tối đa là 15 năm kiếm cơm. Sau khi xuống phong độ, những ai đam mê với nghề thì theo học bằng huấn luyện viên để trở thành những nhà cầm quân giỏi và cá tính như Johan Cruyff, Simone, Klopp, Pep Guardiola hay Carlo Ancelotti. Tuy nhiên, không phải cầu thủ nào cũng may mắn, cũng có tố chất để làm huấn luyện viên. Có những cầu thủ sau khi bị chấm dứt hợp đồng đã trở về quê làm thầy giáo dạy bóng đá, mở đại lý bán đồ thể thao, bi đát hơn họ thất nghiệp, nghiện rượu, sống trong bần hàng và ra đi trong cô đơn. Trong cuộc trả lời phỏng vấn trên một tờ báo vào năm 2017, Công Vinh nói, đời cầu thủ bóng đá bạc bẽo lắm. Bản thân tôi trong 10 năm làm cầu thủ cũng đã gặp đủ những thăng trầm. Khi tôi thi đấu thành công, mọi người tung hô và nhớ đến, nhưng nếu một vài trận ở những giải quan trọng mà không ghi được bàn là ngay lập tức tôi bị chỉ trích. Nhưng Ronaldo thì không, Ronaldo có tuổi thơ cơ cực, nghèo đói, vì vậy anh luôn tự nhủ với bản thân phải đá bóng thật hay, thật giỏi kiếm nhiều tiền nuôi gia đình. CR7 đã chiến thắng bệnh tật, vượt qua mọi giới hạn của bản thân để sánh ngang với những tượng đài của làng bóng đá thế giới. Ronaldo cùng với Messi nắm giữ kỷ lục 5 quả bóng vàng thế giới. CR7 là chân sút vĩ đại nhất lịch sử Real, vĩ đại nhất lịch sử Bồ Đào Nha và là cây săn bằng lợi hại nhất đấu trường Champions League. Ngoài ra, anh còn thiết lập rất nhiều kỷ lục của làng bóng đá thế giới. Ronaldo là người không bao giờ hài lòng, thỏa mãn với bản thân. Anh luôn muốn đương đầu với khó khăn để thử thách bản thân. Đó là lý do tại sao CR7 chia tay Real sau gần thập kỷ gắn bó để gia nhập Juventus ở hè 2018. Trong màu áo và đầm già thành Turin, Ronaldo chứng minh mình xứng đáng với 105 triệu euro mà đội bóng này bỏ ra. CR7 giúp lão bà là đội bóng duy nhất bất bại ở Serie A 2018-2019 sau 21 vòng đấu, lập kỷ lục thắng liên tiếp và ghi bàn ấn tượng dành cho các tân binh của Serie A. Ở tuổi 33, David Beckham đã xanh La Galaxy để dưỡng già tại giải MLS. Iniesta chuyển sang khoác áo Vise Kobe ở giải vô địch quốc gia Nhật Bản, còn Ronaldo béo đã qua thời đỉnh cao, trở về khoác áo đội bóng quê nhà Corinthians sau đó giải nghệ. Còn Ronaldo thì sao? Tiền đạo người Bồ Đào Nha vẫn là nơi sản xuất bàn thắng cho câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia. Thống kê cho thấy, trong năm 2018, Ronaldo đã ghi được 49 bàn thắng trên mọi mặt trận. Ở mùa giải 2018-2019, ngôi sao sinh năm 1985 đang là chân sút ghi nhiều bàn thắng nhất của Juventus tại Serie A với 15 bàn, 5 kiến tạo sau 21 vòng đấu, hơn đồng đội Mario Mandzukic 7 bàn, 2 kiến tạo. Trong làng bóng đá thế giới không khó để kể tên người kỹ thuật hơn Ronaldo, sút phạt hay hơn, chạy nhanh hơn hay khỏe hơn. Tuy nhiên, để kiếm được người giữ phong độ lâu như Ronaldo và luôn thách thức những giới hạn của bản thân thì chỉ có một người như vậy. Người ta nói, thời gian là kẻ thù của đời cầu thủ, nhưng xem ra nó không đúng với Ronaldo. Bởi ở tuổi 33, Ronaldo vẫn chạy nhanh, vẫn rê bóng giỏi, đánh đầu hay và sút hai chân như một. Đặc biệt, anh vẫn giữ bản năng của cỗ máy sản xuất bàn thắng. Hôm nay, ngày mùng 5 tháng 2 năm 2019, Ronaldo sinh nhật lần thứ 34. Đây là độ tuổi mà một số ngôi sao bóng đá thế giới vì không duy trì được phong độ đã quyết định giải nghệ, nhưng với Ronaldo thì không.
Hàng ngày, hàng tuần Ronaldo vẫn tập luyện, vẫn chiến đấu với cường độ cao, vẫn đứng đó như một cỗ máy thách thức thời gian.